Nhân dịp kỷ niệm 213 năm Quốc khánh Mexico, Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh và Đại sứ quán Mexico đã khánh thành bản sao tượng đầu người khổng lồ Olmec. Tác phẩm là bản sao chính xác của bức tượng đầu người Olmec gốc, có tên gọi là Nhà vua bởi vẻ ngoài uy nghiêm của tượng. Tượng đầu người khổng lồ Olmec đại diện cho những người cai trị thời đó và mang những nét đặc trưng của dân tộc vùng Trung Mỹ như mũi rộng, môi dày và mắt xích, cũng như nét thẩm mỹ phù hợp với các tiêu chuẩn sắc đẹp thời bấy giờ. Bản gốc của tác phẩm này được đặt tại Bảo tàng Nhân chủng học Xalapa, Mexico. Như một phần không thể thiếu của di sản thế giới, tượng đầu người Olmec đã giúp hiểu rõ hơn về những giai đoạn đầu tiên của sự phát triển nền văn minh tại khu vực này. Đại sứ Mexico tại Việt Nam, ông Alexandro Nerin cho biết, việc khánh thành và giới thiệu lại tác phẩm này là một sự hợp tác giữa các cơ quan của hai nước, và tác phẩm này sẽ cho người dân Việt Nam thấy một giai đoạn rất quan trọng trong lịch sử ngàn năm của Mexico và là minh chứng của tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Mexico. Xin chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Station Việt Nam, Trạm Việt Nam được phát sóng vào 21 giờ thứ 7 hàng tuần trên kênh truyền hình VTC10, Đài truyền hình kỹ thuật số VTC. Tôi là Văn Phú cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong chương trình hôm nay. Chúng ta sẽ cùng gặp gỡ và giao lưu với ngài Alexandro Negrin, Đại sứ nước Cộng hòa Mexico tại Việt Nam, về chủ đề văn hóa và ngoại giao giữa hai nước Mexico và Việt Nam. Xin chào, rất vui được gặp anh Phú. Xin chào, ban VTC, tôi là Đại sứ Mexico. Vâng, thưa đại sứ, xin ông có thể cho chúng tôi biết thêm về bức tượng đầu người Olmec và vai trò quan trọng của nó đối với nền văn minh đầu tiên của Mexico. Xin cảm ơn anh Phú, xin cảm ơn VTC. The Olmec culture was the oldest culture in the whole American continent. We are speaking of a civilization that was in Mexico more than 3,000 years ago. It was located in the south of Mexico. It is considered the mother of all cultures in the whole American continent. And the Olmec heads, as we have a replica, you have a replica in the Fine Arts Museum of Ho Chi Minh City, was the maximum artistic expression of the Olmec culture. And it was a civilization that traded with over great distances. They have a lot of acknowledge of engineer, and they were capable to build these enormous heads, more than 2 meters high, more than 2 tons heavy. Thưa ông, có những cái khám phá gần đây nào về tượng đầu người Olmec mà chúng ta nên biết để hiểu rõ hơn về nền văn minh Olmec? Well, so far, 17 monumental Olmec heads have been discovered in Mexico. All the originals are in our nation, in Mexico. Each of these heads has a special name. Then the replica found in the Ho Chi Minh City Museum corresponds to an Olmec head referred as El Rey, the king. And it is a great representation
of Olmec's advanced artistry and monumental architecture, featuring distinct facial features and helmet-like headdress. So this replica that is in the Museum of Ho Chi Minh City was studied for the authorities in Mexico, for the scientifics dedicated to the care of our heritage, and they find that this replica is an excellent work for the benefit of all the Vietnamese people. Thưa Đại sứ, Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh và Đại sứ quán Mexico đã phối hợp trưng bày bản sao tượng đầu người Olmec trong bảo tàng ở Thành phố Hồ Chí Minh. Tại sao cái việc trưng bày này lại có ý nghĩa quan trọng đối với việc hiểu về văn hóa của Mexico và quan hệ giữa hai quốc gia Mexico và Việt Nam? Well, the display of this replica of Olmec head in the Fine Arts Museum in Ho Chi Minh City is very important for us because it helps to show the Vietnamese people a very important aspect of the oldest of the Mexican cultures. Vietnam is also a very ancient nation, and for us it's very important that Vietnamese know that Mexico is also a country with very ancient civilizations. By instance, the Mayans and the Aztecs civilizations are very well known, but those are for us very recent civilization. The oldest of Mexican civilization is the Olmec culture. So this piece teaches to the Vietnamese people a lot about the history of Mexico. Các màn sao tương tự của bức tượng đầu người Olmec này được làm bằng sợi thủy tinh, nhựa và bột màu, được chế tác tại Mexico vào những năm 1970, và bản sao của bức tượng đầu người Olmec tại thành phố Hồ Chí Minh có thể đã được chuyển đến thành phố này ngay từ những năm đầu khi Việt Nam và Mexico thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 1975. Như vậy cho đến nay, có 2 tác phẩm nghệ thuật của Mexico được đặt tại Việt Nam. Thứ nhất là tác phẩm Totem City Stories của nhà điêu khắc nổi tiếng Paloma Torres, trao tặng thành phố Đà Nẵng năm 2017. Thứ hai là bản sao tượng đầu người Olmec khổng lồ nhà vua, hay còn gọi là tượng đầu người khổng lồ số 1, đang được trưng bày tại Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh. Thưa Đại sứ, bên cạnh việc đặt tác phẩm đầu người Olmec tại Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh, Đại sứ quán Mexico có những hoạt động hoặc kế hoạch gì liên quan tới việc thúc đẩy sự hiểu biết và hợp tác văn hóa giữa hai nước Việt Nam và Mexico? This year we have had a very active program of on one hand economic promotion and on the other hand cultural and academic promotion. We have had a very big exhibition, painting exhibition in Ho Chi Minh City, in the Museum of Fine Arts of Ho Chi Minh City in February of this year. We have had also in Ho Chi Minh City a gastronomic Mexican week, because there are many restaurants, many Mexican restaurants there. We have had programs of cooperation with the University of Hanoi, with the Vietnam Academy of Social Sciences, and in the next days I will announce, because in November the 2 we will have a program in the University of Hanoi about that we call the Day of the Dead. That is the day that Mexican we celebrate all our dear people that has passed away, and we will have an event in which we are going to do a donation of books to the University of Hanoi, specifically books in Spanish
for the Department of Spanish of that university. Xin đại sứ có thể cho biết năm 2024 Mexico và Việt Nam có những cái hoạt động ngoại giao nào đáng chú ý không ạ? Well, the relation between Mexico and Vietnam has been growing in an impressive way. I have to say that the bilateral trade between Mexico and Vietnam, by instance, has experienced a very impressive growth. So the participation of both countries in the called CPTPP, Trans-Pacific Commercial Agreement, has played a pivotal role in fostering economic cooperation. Only for giving you a figure, the bilateral trade relationship between Mexico and Vietnam has now surpassed an impressive milestone exceeding $10 billion in total trade volume the last year. And there is no other country in Latin America that is buying more Vietnamese products than Mexico. And I want also to announce that precisely these days was open in Vietnam an extraordinary Mexican company dedicated to the entertainment for children named Kitsania that will show also a lot about the Mexican culture. So I would like to say that the relation is flourishing and is living in an extraordinary moment. Vâng, câu hỏi cuối cùng xin được hỏi đại sứ. Đại sứ có cái thông điệp chúc Tết nào đến Việt Nam để đón chào năm mới năm 2024? Well, as we approach 2024, I would like to extend my warmest New Year's greetings to the people of Vietnam, to the viewers of BTC. May the upcoming year be filled with prosperity, with peace, and continued cooperation between our countries. So, chúc mừng, chúc mừng năm mới, chúc mừng năm mới. Vâng, xin trân trọng cảm ơn đại sứ ạ. Đại sứ Alessandro Nerin là người rất am hiểu văn hóa và lịch sử Việt Nam. Ông tìm hiểu khá kỹ về chữ viết Việt Nam hiện nay và trước đó, hiểu cuộc kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ và trước đó 1.000 năm Bắc thuộc. Chương trình Station Việt Nam, trạm Việt Nam tới đây là hết. Xin kính chào quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.